てしまい道Có lẽ đã là người Việt, không ai không biết ít nhất vài câu trong bài hát Diêm Xưa của Trịnh Công Sơn. Đó là những ca từ vừa thâm nghiêm, huyền bí, vừa nhẹ nhàng, thanh thoát. Trước đây, thi sĩ Kim Tuấn có bài thơ Tháp Cổ, những ai ở miền Nam cũ cũng có thể biết một vài câu. Nếu đem lời thơ của Tháp Cổ so chiếu với Diêm Xưa, ta thấy hình như chúng có bà con với nhau. Mưa bay, mưa bay, mưa buồn tháp cổ, anh xa quê hương, nước mắt chiêm thành. Như chim tha hương qua miền gió lạnh, cánh nối đường mây, thương nhớ ai hoài. Một câu hỏi có thể đặt ra, Tháp Cổ của Kim Tuấn là một bài thơ được cho là hay. Vậy Diễm Xưa của Trịnh Công Sơn có thể coi là một bài thơ được không? Mưa vẫn mưa bay trên tầng tháp cổ, dài tay em mấy thủa mắt xanh sao, nghe lá thu mưa reo mòn gót nhỏ, đường dài hun hút cho mắt thêm sâu. Rõ ràng Trịnh Công Sơn không chỉ là nhạc sĩ mà còn là một thi sĩ tài hoa với những câu thơ quyến rũ như thế. Diễm Xưa chắc chắn là một bài thơ trước khi nó là lời của một bản nhạc. Nói như cách người ta vẫn nói, thơ và nhạc trong Diễm Xưa chỉ là một. Bản nhạc Diễm Xưa ngày càng có nhiều cách tiếp cận mới lạ với nhiều bản phối khí đặc sắc táo bạo. Lời ca của Diễm Xưa cũng đã được dịch ra nhiều ngôn ngữ khác nhau. Nhưng bài thơ Diễm Xưa thì mãi còn nguyên vẻ thâm nghiêm, huyền bí, quyến rũ của nó. Xin mời các bạn nghe lại bài thơ này, Diễm Xưa, của nhà thơ, nhạc sĩ Trịnh Công Sơn. Mưa vẫn mưa bay trên tầng tháp cổ, dài tay em mấy thủa mắt xanh sao, nghe lá thu mưa reo mòn gót nhỏ, đường dài hun hút cho mắt thêm sâu. Mưa vẫn hay mưa trên hàng lá nhỏ, buổi chiều ngồi ngóng những chuyến mưa qua, trên bước chân em âm thầm lá đổ, chợt hồn xanh buốt cho mình xót xa. Chiều nay còn mưa sao em không lại, nhỡ mai trong cơn đau gùi, làm sao có nhau hẳn lên nỗi đau, bước chân em xin về mau. Mưa vẫn hay mưa cho đời biến động, làm sao em biết những vết chim di, xin hãy cho mưa qua miền đất rộng, để người phiêu lãng quên mình lãng du. Mưa vẫn hay mưa cho đời biến động, làm sao em biết bia đá không đau, xin hãy cho mưa qua miền đất rộng, ngày sau sỏi đá cũng cần có nhau. Cảm ơn các bạn, xin cảm ơn.